Hãy để sự im lặng của bạn dập tắt cái tôi kiêu căng của đàn ông. Có những trái tim càng cố gắng níu giữ lại càng trở nên xa cách. Trong tình yêu, đã bao lần bạn tự hỏi, tại sao những lời giải thích chân thành của mình lại chẳng thể chạm tới người kia? Tại sao càng nỗ lực, cái tôi kiêu căng trước mặt lại càng lớn dần, còn sự dịu dàng của chính mình thì ngày càng bị bào mòn theo năm tháng? Nếu trái tim bạn từng trải qua những phút giây ấy, xin hãy dừng lại một chút, thả lòng mình trong tĩnh lặng và lắng nghe. Bởi sức mạnh lớn lao nhất mà một người phụ nữ có thể nắm giữ, không nằm ở những lời nói dồn dập, cũng chẳng nằm ở những giọt nước mắt van nài, mà nằm ở sự im lặng thẳm sâu nhưng đầy phẩm giá. Ngày hôm nay, Tiếu Đàm Nhân Sinh xin mời bạn cùng bước vào một hành trình đặc biệt. Khám phá nghệ thuật của sự tĩnh lặng, thứ vũ khí mềm mại, nhưng có thể dập tắt cái tôi kiêu căng nhất, đồng thời làm bừng sáng giá trị nội tâm đẹp đẽ nhất nơi bạn. Nếu bạn từng khao khát giữ gìn một tình yêu trong sáng, từng mong vun đắp một gia đình bền lâu, hay đơn giản là từng ước ao trở thành một người phụ nữ dịu dàng mà không yếu đuối, lặng thầm mà không vô hình, thì xin hãy ở lại. Chuyến hành trình hôm nay sẽ không chỉ chạm vào lý trí của bạn, mà còn đánh thức những điều đẹp đẽ đã ngủ yên trong trái tim bạn bấy lâu nay. Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn muốn tôi cải thiện nội dung hơn, hãy bình luận để tôi biết nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. 1. Sức mạnh của sự im lặng. Tuyên ngôn không lời về phẩm giá. Trong mỗi cuộc đối thoại, đặc biệt là khi cảm xúc dâng trào, người phụ nữ thường có xu hướng muốn được hiểu, muốn được thấu cảm. Nhưng đáng tiếc thay, không phải lúc nào những lời chân thành cũng tìm được lối vào trái tim của người đối diện. Có những lúc, càng nói, càng giải thích, ta lại vô tình trao thêm lý lẽ cho cái tôi của đàn ông mà thôi. Càng bày tỏ, họ càng khép chặt cánh cửa lắng nghe. Chính vì thế, sự im lặng, nếu được giữ gìn bằng lòng tự trọng và sự bình thản, trở thành một thứ ngôn ngữ quyền lực. Một sự im lặng không phải để trốn tránh, mà để khẳng định. Tôi biết giá trị của mình. Tôi không cần phải tranh luận để được công nhận. Khi một người phụ nữ im lặng, cô ấy trao cho người đàn ông cơ hội đối diện với chính bản ngã của anh ta. Không còn lời qua tiếng lại để bao biện, không còn phản ứng để đổ lỗi. Chỉ còn lại sự thinh lặng nặng nề, buộc anh ta phải tự soi chiếu vào chính hành động và lời nói của mình. Và cũng chính trong những khoảng lặng ấy, người đàn ông mới thực sự cảm nhận được sự nghiêm túc, phẩm giá và chiều sâu tâm hồn của người phụ nữ trước mặt mình. Một sự im lặng đúng lúc, đúng cách, đôi khi có sức mạnh hơn ngàn lời buông ra trong nóng vội. Nó không chỉ dập tắt cái tôi kiêu căng, mà còn nâng tầm hình ảnh của bạn trong ánh mắt người khác. Một người phụ nữ biết rõ giá trị bản thân, không cần ồn ào mà vẫn khiến người ta phải tự vấn. Vậy nên, nếu một ngày nào đó bạn đứng giữa một cuộc đối thoại căng thẳng, hãy thử lùi lại, mỉm cười nhẹ nhàng và chọn cho mình sự thinh lặng. Bởi rất có thể, chính sự im lặng ấy sẽ là bước ngoặt mở ra một chương mới đẹp đẽ hơn cho tâm hồn bạn và cho cả mối quan hệ mà bạn đang gìn giữ. 2. Ngừng tìm kiếm sự công nhận. Tìm thấy ánh sáng từ nội tâm. Có một thói quen âm thầm ăn sâu vào tâm hồn nhiều người phụ nữ. Khao khát được công nhận từ người mình yêu thương. Ta mong lời khen ngợi, ta tìm ánh mắt đồng tình. Ta mong những phản hồi dịu dàng để trái tim mình được an ủi. Nhưng rồi bao lần, sự chờ đợi ấy chỉ mang đến thất vọng. Càng trông đợi, càng hụt hẫng. Càng chạy theo ánh mắt người khác, ánh sáng trong lòng mình lại càng yếu ớt. Bởi vậy, sự im lặng trong tình yêu không chỉ là để bảo vệ sự bình an bên ngoài. Nó còn là cách âm thầm củng cố một sự thật lớn lao. Giá trị của bạn không đến từ sự chấp nhận hay lời khen của bất kỳ ai. Giá trị ấy vốn đã hiện hữu từ sâu trong bản thể, từ cách bạn sống, cách bạn yêu thương, cách bạn đối xử tử tế với cuộc đời. Khi bạn thôi tìm kiếm sự công nhận từ bên ngoài, bạn sẽ tự mình thắp sáng. Cái đẹp không còn là điều phải van nài để người khác nhìn thấy. Nó tự nhiên toát ra từ ánh mắt điềm nhiên, từ nụ cười an tĩnh, từ phong thái ung dung không cần tranh giành. Và kỳ diệu thay, chính khi bạn không còn chạy theo, thế giới lại bắt đầu ngoảnh lại tìm kiếm bạn.
Người đàn ông từng quen với việc được bạn khẩn cầu, giải thích, bỗng nhận ra một khoảng trống mà chính sự tự tại của bạn đã để lại. Và đôi khi, chính sự trầm mặc ấy mới khiến anh ta thật sự nhìn thấy bạn rõ ràng hơn bao giờ hết. Hãy nhớ rằng, sự công nhận lớn nhất không đến từ lời tán dương bên ngoài, mà đến từ ánh mắt bình yên của chính mình trong gương. Khi bạn thực sự yêu quý chính mình, cả thế giới cũng sẽ bắt đầu học cách yêu quý bạn. 3. Làm chủ cảm xúc. Bình thản là đỉnh cao của trí tuệ. Trong hành trình yêu thương, không ít lần chúng ta đối mặt với sự thờ ơ, lạnh nhạt hay những thử thách âm thầm từ người đàn ông bên cạnh. Đôi khi, chỉ một tin nhắn không hồi đáp, một lời nói vô tâm cũng đủ khiến trái tim nhạy cảm của người phụ nữ run rẩy. Trong khoảnh khắc ấy, phản ứng tự nhiên nhất là muốn được giải thích, muốn đòi hỏi sự quan tâm, muốn bày tỏ nỗi buồn đau để người kia thấu hiểu. Thế nhưng, liệu cảm xúc bộc phát có thực sự mang bạn đến gần người ấy hơn? Sự thật là, càng phản ứng mạnh, càng để cảm xúc chi phối, ta càng dễ đánh mất phẩm giá và vô tình trao quyền kiểm soát cảm xúc mình cho người khác. Chính lúc ấy, sự im lặng điềm tĩnh trở thành vũ khí sắc bén nhất. Không phải là sự im lặng của tổn thương, mà là sự im lặng của một người đã hiểu. Bình an nội tâm quý giá hơn bất kỳ sự hồi đáp hời hợt nào. Khi bạn đối diện với sự thờ ơ bằng một nụ cười dịu nhẹ, khi bạn lựa chọn lùi lại thay vì nổi giận, bạn không những giữ trọn phẩm giá của mình, mà còn khiến người đối diện phải nhìn bạn với một ánh mắt hoàn toàn khác. Bởi người phụ nữ có thể làm chủ cảm xúc không còn là một cô gái mong manh dễ tổn thương, mà là một người trưởng thành, vững vàng, tỏa ra thứ ánh sáng dịu dàng, nhưng khiến người khác không thể không tôn trọng. Làm chủ cảm xúc không phải là đàn áp những gì bạn cảm thấy, cũng không phải là phủ nhận nỗi buồn, nỗi giận, mà là thấu hiểu những cảm xúc ấy rồi nhẹ nhàng thả chúng ra để tâm hồn mình trở lại với sự bình yên vốn có. Vậy nên, khi trái tim bạn lại một lần nữa muốn lên tiếng trong một khoảnh khắc tổn thương, xin hãy dừng lại, hít thở sâu và nhớ rằng không phải tất cả những gì lay động trái tim bạn đều xứng đáng với sự phản ứng của bạn. Sự bình thản chính là tấm áo choàng quý giá nhất mà một người phụ nữ có thể khoác lên trong hành trình tình yêu và gìn giữ hạnh phúc gia đình. 4. Nói ít, thể hiện nhiều, để sự dịu dàng chạm đến lòng người. Trong cuộc sống thường nhật, đôi khi chúng ta dễ quên rằng những gì thật sự chạm vào lòng người lại không nằm ở lời nói rộn ràng, mà nằm ở sự tinh tế toát ra từ từng cử chỉ thầm lặng. Một người phụ nữ càng trưởng thành càng hiểu rằng không phải cứ nói nhiều mới bày tỏ được yêu thương, cũng không cần phải giải thích thật dài dòng mới chứng minh được tấm lòng mình. Ngược lại, đôi khi chỉ một ánh mắt điềm nhiên, một nụ cười dịu nhẹ hay một cái gật đầu thấu hiểu đã đủ lay động sâu sắc hơn ngàn vạn lời nói. Khi bạn chọn nói ít lại, khi bạn để cho sự hiện diện của mình nói thay lời, bạn tạo ra một không gian để người đối diện cảm nhận được vẻ đẹp thầm lặng nơi bạn. Một vẻ đẹp không cần tô vẽ, không cần khoe khoang. Sự trầm mặc ấy không khiến bạn trở nên xa cách, trái lại, nó khiến bạn trở nên bí ẩn, cuốn hút. Người đàn ông trước mặt sẽ bắt đầu tự hỏi, điều gì khiến cô ấy an nhiên đến vậy? Điều gì khiến cô ấy không cần tìm kiếm sự chú ý mà vẫn tỏa sáng? Sự tĩnh lặng đó tựa như một làn hương nhẹ nhàng trong gió, không ồn ào, nhưng lại khiến người ta lưu luyến mãi không quên. Hãy để những hành động nhỏ bé nhưng tinh tế của bạn nói lên con người bạn. Hãy để cách bạn đối xử với gia đình, với những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống, trở thành tấm gương phản chiếu vẻ đẹp nội tâm. Bởi người phụ nữ thực sự xinh đẹp không phải vì những lời ngợi ca, mà là vì sự dung dị, tinh tế và tấm lòng ấm áp được tỏa ra từ sâu thẳm bên trong. Khi bạn nói ít đi, bạn sẽ để lại nhiều hơn, nhiều sự tò mò, nhiều cảm xúc và nhiều sự trân trọng từ những ai thật lòng muốn bước vào thế giới của bạn. 5. Tinh trình kỳ vọng. Đặt giá trị thật lên trên vẻ bề ngoài. Thế gian này, điều dễ khiến lòng người xao động nhất chính là những thứ đẹp đẽ bề ngoài. Một ánh mắt biết cười, một giọng nói ngọt ngào, một cử chỉ tinh tế. Tất cả đều dễ dàng khiến con tim mềm yếu của người phụ nữ rung động. Nhưng rồi theo thời gian, ta mới nhận ra, không phải sự quyến rũ bề ngoài nào cũng đi kèm với tâm hồn xứng đáng. Có những nụ cười chỉ như lớp sương khói, có những lời mật ngọt chỉ như cơn gió thoảng. Bởi vậy, người phụ nữ khôn ngoan không dừng lại ở việc cảm thán vẻ hào nhoáng, mà sẽ bình tâm quan sát sâu sắc hơn. Người đàn ông ấy có sống tử tế không? Có biết giữ chữ tín không?
Có thực lòng tôn trọng và gìn giữ những điều thiêng liêng trong đời sống không? Khi bạn tinh chỉnh kỳ vọng của mình, khi bạn không còn đặt toàn bộ trái tim vào sự hấp dẫn bề ngoài, bạn đang tự nâng mình lên một tầm cao khác. Một tầm cao mà ở đó, chỉ những giá trị thực sự mới có thể chạm tới. Để làm được điều đó, bạn cần kiên nhẫn hơn một chút, cần thấu hiểu hơn một chút. Đừng vội tin những lời hoa mỹ. Hãy lắng nghe cách anh ấy đối xử với người thân, cách anh ấy giữ lời hứa, cách anh ấy kiên định trong những lúc gian khó. Sự im lặng quan sát, sự tĩnh tâm không vội vàng, chính là tấm gương giúp bạn soi rõ trái tim người đối diện, và cũng là cách bảo vệ chính trái tim mình khỏi những tổn thương không đáng có. Người phụ nữ biết nâng cao kỳ vọng, đặt tiêu chuẩn dựa trên nhân cách chứ không phải bề ngoài, không phải vì cô ấy khó tính, mà bởi cô ấy trân trọng chính mình, trân trọng cuộc đời và không muốn lãng phí tình yêu thương cho những điều phù phiếm. Hãy nhớ rằng, một tình yêu thực sự xứng đáng luôn bắt đầu từ sự kiên nhẫn chờ đợi và lòng sáng suốt trong chọn lựa. 6. Vực dậy sau những tổn thương, im lặng chữa lành mọi vết thương. Trong cuộc đời người phụ nữ, không phải ai cũng may mắn đi qua tình yêu mà không một lần bị tổn thương. Có những vết xước nhỏ, thoáng qua rồi quên lãng. Nhưng cũng có những vết thương hằn sâu, âm ỉ đau, khiến lòng ta trùng xuống những nốt lặng khó gọi thành lời. Phản ứng tự nhiên nhất của con tim non nớt là níu kéo, là chạy theo đòi hỏi một lời giải thích, một sự thừa nhận. Nhưng người phụ nữ trưởng thành sẽ chọn một con đường khác, con đường lùi lại, im lặng và tự chữa lành lấy chính mình. Bởi sự thật là, trái tim bạn không cần thêm những lời biện minh, không cần những hứa hẹn gượng ép. Điều bạn cần chính là thời gian, sự yên tĩnh và lòng bao dung với chính mình. Sự im lặng trong những khoảnh khắc ấy không phải là sự bỏ cuộc. Nó là một quá trình âm thầm làm lành những vết thương bằng sự hiểu biết, bằng tình yêu tự thân. Mỗi lần bạn chọn im lặng thay vì vội vã tranh luận, là mỗi lần bạn bồi đắp thêm sức mạnh cho chính tâm hồn mình. Và rồi bạn sẽ nhận ra, tổn thương không làm bạn gục ngã. Nó chỉ là một phần trong hành trình để bạn trở nên dịu dàng hơn, kiên cường hơn và sáng ngời hơn từ bên trong. Người phụ nữ biết trân trọng sự im lặng trong những lần vấp ngã, sẽ không còn sợ hãi trước những bất trắc của tình yêu. Bởi cô ấy hiểu rằng, mọi sự đổ vỡ đều là để soi chiếu bản thân, để nhặt nhạnh lại những mảnh yêu thương chân thực nhất và để bước tiếp trên con đường đời với một trái tim không gục ngã. Và cũng trong những khoảng lặng ấy, người đàn ông thật sự xứng đáng với bạn sẽ nhìn ra vẻ đẹp kiên cường ẩn sau vẻ ngoài dịu dàng, để rồi tự mình tiến đến bằng tất cả sự trân trọng sâu sắc nhất. 7. Biến sự đơn độc thành thời gian tu dưỡng. Trong những khoảnh khắc cô đơn, nhiều người phụ nữ dễ sinh tâm trạng buồn bã, thậm chí cảm thấy mình như lạc lõng giữa thế gian rộng lớn. Nhưng thực ra, sự đơn độc, nếu được nhìn nhận bằng ánh mắt sáng suốt, lại là món quà tuyệt vời mà cuộc đời ban tặng. Bởi khi ta không còn bận rộn chạy theo ai, không còn vướng bận phải giải thích hay chờ đợi ai, ấy chính là lúc ta có thể lắng nghe tiếng lòng mình một cách trọn vẹn nhất. Sự im lặng trong những khoảnh khắc ấy sẽ không còn là sự trống trải, mà trở thành mảnh đất màu mỡ cho tâm hồn được nuôi dưỡng. Người phụ nữ biết trân quý sự đơn độc sẽ dành thời gian ấy để học hỏi, để đọc sách, để tu dưỡng tâm tính, để rèn luyện bản lĩnh sống và làm đẹp cho chính tâm hồn mình. Không ai có thể ban tặng cho bạn sự an yên đích thực, ngoại trừ chính bạn. Không ai có thể lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn bạn, nếu bạn chưa tự biết cách làm bạn với chính mình. Khi một người phụ nữ không sợ ở một mình, cô ấy toát ra một vẻ đẹp tự do và nội lực. Cô ấy không cần đeo bám ai để lấp đi sự thiếu thốn, cũng không cần vội vã trao gửi yêu thương cho những người không xứng đáng. Sự bình an ấy, sự tròn đầy ấy, chính là tấm áo khoác đẹp nhất mà cô ấy mang theo trong mọi hành trình cuộc đời. Hãy nhớ rằng, đơn độc không phải là thiếu thốn, mà là cơ hội để bạn quay về, để chăm sóc mảnh vườn tâm hồn mình. Và chỉ khi khu vườn ấy trổ đầy hoa thơm trái ngọt, những người xứng đáng mới tự tìm đến, nguyện cùng bạn chung tay vun đắp mà không cần bạn phải lên tiếng mời gọi. 8. Ưu tiên thời gian và năng lượng, chỉ dành cho những điều xứng đáng. Trong cuộc sống, thời gian và năng lượng của một người phụ nữ tựa như những kho báu vô hình, quý giá nhưng lại dễ dàng bị tiêu tốn vào những điều không xứng đáng nếu ta không đủ tỉnh thức. Đôi khi chỉ vì một vài ánh mắt ngọt ngào, một vài lời hứa hẹn chưa trọn vẹn,
ta đã không tiếc trao đi biết bao sự quan tâm, sự hy sinh và cả những giấc mơ thầm lặng của chính mình. Nhưng rồi ta nhận ra, không phải ai cũng xứng đáng để ta dốc cạn lòng. Không phải cuộc tình nào cũng xứng đáng để ta hao mòn năm tháng. Không phải những điều ồn ào nào cũng đáng để ta dấn thân và đánh đổi sự bình an nội tâm. Chính vì thế, người phụ nữ biết gìn giữ giá trị bản thân sẽ học cách trân trọng thời gian và năng lượng của mình như những báu vật. Cô ấy không vội vàng trả lời những lời mời gọi hời hợt. Cô ấy không dễ dàng dành trọn trái tim cho những ai chỉ đến cho vui, rồi vội vàng rời đi. Cô ấy chọn sự im lặng trước những điều vô nghĩa, chọn sự lùi lại trước những mối quan hệ khiến trái tim mình bất an. Hãy để sự thinh lặng của bạn trở thành một lớp áo giáp bảo vệ những điều quý giá nhất trong tâm hồn. Hãy để sự bình thản của bạn tựa như một ngọn núi vững vàng, không dễ dàng lung lay bởi những cơn gió lạ. Người phụ nữ càng biết chọn lọc nơi đặt thời gian và trái tim mình, càng rạng rỡ một vẻ đẹp không phai tàn theo năm tháng. Một vẻ đẹp của sự chín chắn, của lòng tự trọng và của một tâm hồn đã học được cách yêu thương đúng lúc, đúng người. Bởi sau tất cả, không phải ai nhiều lời, không phải nơi nào ồn ào mới thật sự dành cho bạn. Chỉ những ai, những nơi, những tình cảm biết trân trọng giá trị thầm lặng của bạn mới xứng đáng được bạn san sẻ thời gian và nâng niu bằng trái tim. Sự im lặng tưởng như mong manh, nhưng lại ẩn chứa sức mạnh sâu thẳm nhất trong tâm hồn một người phụ nữ trưởng thành. Khi bạn chọn im lặng giữa những lời qua tiếng lại, bạn đang chọn gìn giữ phẩm giá. Khi bạn lặng lẽ rút lui khỏi những trò chơi cảm xúc, bạn đang khẳng định giá trị nội tâm. Khi bạn ngừng đòi hỏi sự công nhận từ bên ngoài, bạn đang trao cho mình món quà tự do đẹp đẽ nhất. Trong sự tĩnh lặng ấy, cái tôi kiêu căng tự khắc phải cúi đầu. Trong sự điềm nhiên ấy, những mối quan hệ thật lòng sẽ tự tìm đến. Trong sự vững vàng ấy, một gia đình bình yên, một tình yêu trong sáng cũng sẽ được âm thầm vun đắp từng ngày. Hãy để sự im lặng của bạn trở thành ngôn ngữ không lời, mà lại có sức vang xa hơn bất kỳ ngôn từ nào. Hãy để sự tĩnh lặng của bạn trở thành tấm gương phản chiếu vẻ đẹp nội tâm không phôi pha theo năm tháng. Và hơn hết, hãy tin rằng, người phụ nữ biết yêu thương chính mình trong thầm lặng, chính là người sẽ được yêu thương sâu sắc nhất, chân thành nhất trong thế giới này. Quý vị thân mến, đời người, nếu có thể đừng làm những điều này, ắt tích được phúc báo dài lâu. Con người thật lạ, ai cũng mong một đời bình an, hạnh phúc, vậy mà suốt kiếp cứ lao vào tranh đấu, oán giận để cho dục vọng không ngừng kéo lê tâm trí, để lòng dạ mãi quẩn quanh trong sầu não, bất an. Giá như có thể học cách tiết chế ham muốn, biết dừng lại đúng lúc, thì chẳng phải đời này đã bớt đi bao nhiêu khổ lụy rồi sao? Nhân sinh, suy cho cùng, cũng chỉ như một giấc mộng vàng, rực rỡ rồi phai tàn. Có người cả đời ngụp lặn trong sóng gió thăng trầm, đến tận lúc nhắm mắt xuôi tay mới bàng hoàng nhận ra. Hóa ra tất cả chỉ như khói mây bay qua kẽ tay, chẳng thể giữ được điều gì thật sự bền lâu. Vậy thì hạnh phúc chân thật rốt cuộc nằm nơi đâu? Làm sao để có thể chạm tay tới? Nói thì khó, mà cũng hóa ra rất đơn giản. Bởi lẽ, đời người nếu biết đừng làm những điều này, ắt tự nhiên sẽ được trời đất ban cho phúc báo lâu dài. Có tiền, đừng keo kiệt. Chẳng bàn đến quan niệm buông thả với đời của các thi nhân, chỉ nhìn vào cách họ coi nhẹ bạc tiền cũng đủ hiểu. Đối với họ, tiền tài chỉ là vật ngoài thân, còn thấp hơn cả một ánh trăng, một chén rượu nơi gác tía. Khi sinh ra tay trắng, khi nhắm mắt cũng chẳng mang theo được gì, thì cớ sao phải vắt cạn cả đời để giữ khư khư từng đồng, từng cắc. Nhiều người yêu tiền hơn cả sinh mạng, coi đồng tiền như thần thánh vạn năng, tưởng rằng có thể mua được mọi thứ. Cứ thế, họ dần trở thành những kẻ ích kỷ, lòng chỉ toan tính chất đầy kho tàng mà chẳng chịu sẻ chia. Để gom tiền, không ngại bán rẻ lương tâm, dẫm đạp đạo nghĩa, thậm chí hãm hại lẫn nhau. Nhưng thử hỏi, thứ mà tiền bạc đổi được so với thứ nó bất lực, cái nào nhiều hơn? Tiền có thể mua thức ăn nhưng không mua được sức khỏe, mua được giường nệm nhưng không mua được giấc ngủ bình yên, mua được danh tiếng hão huyền nhưng không thể đổi lấy nhân phẩm cao quý. Tiền bạc cũng chẳng thể biến kẻ hèn kém thành bậc quân tử, càng không làm cho người bất nhân trở nên đoan chính. Thế nên, sống cả đời chỉ vì tích lũy của cải, rốt cuộc để làm gì? Có lẽ nên học lý bạch, để cho ngàn vàng tiêu hết rồi lại có, ung dung tự tại, nhẹ gánh âu lo. Đừng coi nhẹ tấm chân tình. Có câu rằng, tụ tán bởi duyên, ly hợp bởi tình.
Đời người ngắn ngủi, thế gian lắm nỗi đa đoan. Một tấm chân tình thực sự lại càng hiếm hoi quý giá. Phật gia giảng rằng, nhân duyên đời này đều do tích tụ từ nhiều kiếp trước. Người ta gặp nhau, bước qua đời nhau, để lại dấu ấn trong lòng nhau, đều chẳng phải ngẫu nhiên mà có. Thế sự xoay vần, nhân tâm biến đổi, tình cảm cũng mong manh như sương khói đầu đông. Một cơn gió thoảng cũng đủ làm tan vỡ. Nếu hôm nay ta vô tâm buông bỏ một tấm chân tình, ai biết được cả đời này còn có cơ hội gặp lại lần nữa hay không? Người xưa có câu, người vợ bên bạn đời này là người đã tiễn bạn ở kiếp trước. Lại có câu thơ rằng, tu 100 năm mới được cùng chung thuyền, tu 1000 năm mới nên nghĩa vợ chồng. Nếu đã được trời cao xe duyên, đừng khinh suất mà đánh mất, vì bạc vàng, của cải, rồi cũng chỉ là vật ngoại thân, có đó rồi mất đó. Chỉ có nghĩa tình chân thật mới bền bỉ theo ta đi hết một kiếp người, vượt qua mọi đổi thay, lưu dấu trong tâm hồn mãi mãi không phai. Tức giận, đừng cất giữ trong lòng. Xưa có câu, kẻ thất phu chịu nhục, liền tuốt kiếm tương đấu, ám chỉ những người nông nổi, chỉ biết dùng sức mạnh để đối đầu với mọi chuyện bất bình. Một cơn giận nổi lên, họ nói những lời cay nghiệt, hành động trong mù quáng, để rồi đến lúc nhắm mắt xuôi tay, vẫn ôm trong lòng những oán hận không nguôi. Khi cơn giận ập đến, người ta thường không còn giữ được lý trí sáng suốt. Có người bộc phát giận dữ ra bên ngoài, nhưng cũng không ít người âm thầm nuốt giận vào trong, ôm giữ nỗi uất ức đến tận cuối đời. Cứ thế, nội tâm mãi cuộn trào sóng gió. Bên ngoài có thể vẫn là những nụ cười xã giao, nhưng trong tâm thì muộn phiền không dứt. Người xưa dạy, oán khí nếu cứ tích tụ mà không khai thông, lâu dần sẽ bào mòn tinh thần, phá hoại cả thân thể, hủy hoại lục phủ ngũ tạng. Thứ thuốc độc hại mạng người không gì khác ngoài chính oán hận bị đè nén ấy. Vậy nên, khi đối diện với những chuyện bất như ý, hãy học cách buông bỏ, đừng cất giữ oán giận trong lòng. Một bầu tâm sự, hãy tìm một tri kỷ mà sẻ chia. Giống như thi nhân Lý Bạch, khi buồn tìm đến chén rượu, đối bóng trăng mà tỏ bày nỗi niềm, để lòng được nhẹ bớt những u sầu chất chứa. Thù hận, đừng để trong tim. Người quân tử xưa nay vốn chẳng màng ghi nhớ thù hận, bởi họ hiểu, lòng khoáng đạt mới có thể dung chứa trời đất, còn hận thù chỉ làm cõi lòng thêm chật chội, tăm tối. Cổ nhân có câu, oan oan tương báo, dĩ hận miên miên, nghĩa là oán hận chất chồng, chỉ nối dài khổ đau triền miên không có ngày dứt. Báo thù chẳng thể hóa giải hận thù. Chỉ có thứ tha, chỉ có lấy đức báo oán, mới thực sự đoạn tuyệt được mối nghiệt duyên oan trái. Người biết buông bỏ thù hận mới là người hạnh phúc nhất, bởi họ không bị quá khứ trói buộc, không bị bóng đen thù hận đè nặng tâm hồn. Người xưa từng nhắc tới đạo lý, tam bất thức, 3 điều không nên khắc ghi để giữ được tuổi thọ dài lâu. Không lưu tâm đến ân oán, không lưu tâm đến tuổi tác, không lưu tâm đến bệnh tật. Ngày nay, con người sống trong thế giới tiện nghi hơn, nhưng cũng lắm phiền muộn hơn. Thân thể mang bệnh, tâm trí thì lao đao, chỉ vì suốt đời cứ tranh giành lợi danh, lao mình theo dòng chảy ngược xuôi, chẳng phút nào dừng lại thành thơi. Kỳ thực, sống an nhiên không hề khó. Cái khó chỉ là, liệu ta có can đảm buông bỏ những dục vọng, những tranh chấp vụn vặt, để bồi đắp cho tâm hồn thêm thuần hậu, cho phẩm cách thêm cao quý hay không? Bởi lẽ, hạnh phúc chân chính chẳng đến từ tiền tài hay địa vị, mà chỉ sinh ra từ sự bình yên sâu thẳm nơi tâm hồn. Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh. Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.